Hai bàn tay của em đây em múa cho mẹ xem. Hai bàn tay của em như hai con bướm xinh xinh. Khi em giơ tay lên là bướm xinh bay múa. Khi em giơ tay xuống là con bướm đậu trên cành hồng. Hai bàn tay của em tay em múa cho mẹ xem. Hai bàn tay của em như hai con bướm xinh xinh. Khi em giơ tay lên là bướm xinh bay múa. Khi em đưa tay xuống là con bướm đậu trên cành hồng. Hai bàn tay của em đây em múa cho mẹ xem. Hai bàn tay của em như hai con bướm xinh xinh. Khi em giơ tay lên là bướm xinh bay múa. Khi em giơ tay xuống là con bướm đậu trên cành hồng. Hai bàn tay của em tay em múa cho mẹ xem. Hai bàn tay của em như hai con bướm xinh xinh. Khi em giơ tay lên là bướm xinh bay múa. Khi em đưa tay xuống là con bướm đậu trên cành hồng. Khi em giơ tay lên là bướm xinh bay múa. Khi em đưa tay xuống là con bướm đậu trên cành hồng.